Hello, hello, xin chào mọi người. Mọi người sẵn sàng nghe cô Ba Xỉn 8 chưa? Bữa nay cái đề tài rất là đặc biệt, mà nó đặc biệt hơn hết là trước khi nói chuyện, Ba Xỉn có quà cho tất cả mọi người luôn, gồm có bạn bè, họ hàng, bà con, tất cả các khán giả thân thương của Ba Xỉn, người nào cũng có quà hết. Thì cái đề tài ngày hôm nay sẽ vô cùng hấp dẫn luôn. Ba Xỉn chắc chắn các bạn sẽ thích, đặc biệt là những tín đồ thời trang thì sẽ rất là thích luôn. Today I'm talking about the legendary letters, the L and the V. How LV was made. Hôm nay là Ba Xỉn muốn nói về hai cái chữ cái thần thánh mà nó là mưa làm gió, nói tới không ai mà không biết hết. Đó là chữ L và chữ V, tức là chữ L và chữ V. Thì LV là nó là cái gì các bạn? Nó là viết tắt cho Louis Vuitton. Nếu mình đọc theo tiếng Anh là Louis Vuitton. Nói chung là đọc theo kiểu gì cũng được hết. Hôm nay Ba Xỉn nói về tiểu sử của nó, là nó ra đời vào lúc nào, làm sao để mà từ một cái cậu bé homeless, tức là vô gia cư, mà trở thành một ông trùm trong ngành thời trang. Vì doanh thu của LV là tính theo tiền tỷ. Trước tiên là Ba Xỉn muốn nói về cái hình dáng, cái logo của Louis Vuitton là chữ L với chữ V. Hai cái chữ cái đó nó được thiết kế nó lồng vào nhau trên một cái nền vải canvas, là một cái dạng giống như vải bố các bạn. Cái vải đặc biệt không có thấm nước, được in những cái logo là những cái cánh hoa tròn, một cái hoa nó là 4 cánh. Cái bông hoa hoa văn này đó là được lấy cảm hứng từ một cái loài hoa ở bên Nhật Bản các bạn nha. Vậy thì LV nó bắt nguồn từ đâu? Bữa nay cô Ba Xỉn sẽ cùng với các bạn mổ xẻ nha. Chính xác là ngày 4 tháng 8 năm 1821, tức là vào đầu thế kỷ thứ 19. Có một cậu bé chào đời trong một gia đình nông dân rất là nghèo luôn. Cha thì làm ruộng, còn mẹ thì là thợ may nón. Cậu bé này lớn lên trong làng quê nghèo đói Angers ở bên Pháp, là một cái làng nhỏ ở vùng miền núi phía đông. Xung quanh là rừng rậm hoang vu, thưa thớt dân cư. Gia đình rất là nghèo luôn. Cậu bé tên là Louis Vuitton. Gia đình Louis phải nói là nghèo khó bao đời luôn. Ông bà tổ tiên của Louis là phải làm đủ nghề để kiếm sống, từ nông dân cày ruộng cho tới làm mộc, thợ mộc, cho tới may giá, bất cứ nghề nào mà có thể mưu sinh được. Thì cuộc đời của một người các bạn bao giờ nó cũng có những cái bước ngoặt mà nó giúp con người ta nó thay đổi hoàn toàn cuộc đời luôn. Louis Vuitton cũng vậy. Cái năm mà Louis Vuitton lên 10 tuổi thì mẹ qua đời. Cha của Louis tái giá. Thì mẹ ghẻ của Louis đúng cái mẫu mẹ ghẻ trong truyện cổ tích Cinderella, tức là một bà mẹ ghẻ rất là độc ác. Thì cái thằng bé Louis này nó cái tính khí nó rất là ngang ngạnh, rất là cứng đầu bất khuất. Do đó mà không thể nào mà nó khuất phục, chịu sống với cái ách kìm kẹp hành hạ của bà mẹ ghẻ ác độc này. Lúc nào Louis cũng nghĩ tới là bỏ nhà ra đi. Thì thủ đô Paris náo nhiệt luôn là cái giấc mơ, là cái khao khát của bất cứ ai muốn đổi đời. Trong đó có thằng bé Louis Vuitton này. Thì đến mùa xuân năm 1935, thằng bé Louis nó bỏ nhà ra đi. Cái năm đó nó chỉ mới có 13 tuổi thôi. Các bạn có tưởng tượng một cậu bé 13 tuổi mà có thể can đảm để bỏ nhà ra đi, một mình tìm đường đến Paris bằng cái đôi chân của mình, từ Angers mà đi bộ lên tới kinh đô ánh sáng. Thì các bạn tưởng tượng đi, là Louis phải đi trên một cái đoạn đường dài 300 dặm, tức là gần 500 cây số của mình các bạn. Louis phải đi 2 năm trời ròng rã đi bộ để tới được Paris. Dọc đường đi là ăn bờ ngủ bụi, đúng nghĩa là homeless, là vô gia cư luôn. Bà đâu thì ngủ đó, ngủ dưới gầm cầu, ngủ ở công viên, ngủ bất cứ đâu, và làm bất kể công việc gì trên đường đi, chỉ cần có được cái bữa cơm no để không phải chết đói dọc đường. Thì sau 2 năm trời thì cuối cùng Louis cũng đến được Paris. Hành trình đi bộ của Louis đến năm 1937 thì đã về tới đích. Louis Vuitton đã chạm chân được tới kinh đô ánh sáng. Lúc đó là Louis Vuitton tròn 16 tuổi. Đó cũng là bước ngoặt thay đổi cuộc đời của cậu bé này. Và đây cũng là một minh chứng cho chúng ta thấy là đừng bao giờ sợ cái rủi, bởi vì bất cứ cái chuyện gì xảy ra nó đều có cái nguyên nhân của nó mà ơn trên Ngài đã sắp đặt cho chúng ta. Giống như ông bà mình nói cái câu, trong cái rủi bao giờ cũng có cái may. Chính vì cái rủi là mẹ qua đời, gặp phải một bà mẹ kế ác độc, nó mới đẩy Louis Vuitton đi ra đường. Thì từ đó cậu bé mới ra cái thế giới bên ngoài. Chính là ơn trên Ngài đã ban cho Louis cái rủi để lôi kéo Louis ra khỏi cái hoàn cảnh hiện tại nghèo đói đó, xô đẩy cậu bé vào cái con đường thành công, làm giàu để cải vận cho mình. Nhân vật được cho là quý nhân giúp thay đổi cuộc đời của Louis chính là ngài Maréchal. Maréchal là chủ của một cái hãng chuyên môn là đóng hộp gỗ nổi tiếng ở Paris luôn, là một cái xưởng mà chuyên môn bây giờ mình gọi là chuyên đóng gói hàng hóa đó các bạn. Thì khi mà mình vận chuyển hàng đi để bảo vệ chắc chắn
hàng hóa thì có phải là đa số là mình đóng thùng không? Thì những cái hàng hóa mà nó mong manh dễ vỡ đâu thể nào đóng thùng giấy. Mà ngày xưa vào thế kỷ thứ 19 thì vật liệu phổ biến nhất chính là gỗ. Thì cái xưởng của Marshall là chuyên đóng những cái thùng gỗ, những cái hộp gỗ. Thì may mắn cho Louis là khi vừa đặt chân tới Paris thì gặp được ông chủ Marshall này. Ông nhận cậu bé vô làm ở trong xưởng của mình với hình thức là cho vô làm thợ phụ. Và với cái tính ham học hỏi của Louis á, Louis coi cái xưởng đó như là một cái cơ hội để mình được học nghề. Cậu bé rất là mang ơn cái người chủ của mình bằng cách là hăng say làm việc quên mình luôn, coi như là ra hết sức lực để mà làm cho ông chủ của mình. Thì nhờ cái tính tốt của Louis đó mà chủ rất là thương. Thì trong suốt cái thời gian 16 năm Louis sống và làm việc tại xưởng đó, Louis đã được học nghề. Ngày xưa mình kêu là cái hòm á các bạn nhớ mà trong cái phim Hải Tặc không? Thường cướp biển á, khi mà cướp được vàng dòng châu báu về hay bỏ vô những cái thùng gỗ, mình gọi là cái hòm, cái rương, là cái thùng gỗ vuông như là các bạn, có khi là hình chữ nhật, xong ở trên có cái nắp tròn bật lên đó, là trong đó là có cái bản lề bật lại. Thì đó là sản phẩm chính của xưởng gỗ của Marshall. Không bao lâu, cái sự thông minh và ham học hỏi của Louis đã giúp cho Louis trở thành một người thợ đóng hộp gỗ nổi tiếng nhất ở xưởng của Marshall. Bây giờ mình bắt đầu chính thức vô cái nghề đóng thùng. Cái loại thùng gỗ, cái rương, nó đánh dấu cái sự ra đời cho chiếc rương cao cấp xa xỉ nhất ở châu Âu vào thế kỷ thứ 19. Đó là những chiếc rương bằng da do chính tay thợ thủ công. Đóng hộp gỗ giỏi nhất Paris là Louis Vuitton làm ra. Các bạn biết không, châu Âu vào những thập niên đầu của thế kỷ thứ 19 á, thì phương tiện di chuyển phổ biến nhất là tàu hỏa, tức là đường sắt, xe lửa đó các bạn, tàu thủy, kế đến là xe hơi. Thì nhờ di chuyển như vậy á, cái nhu cầu để sử dụng những chiếc rương để chứa đồ, để vận chuyển á, nó rất là nhiều, rất là cao luôn. Nó vô cùng thịnh hành cái thời đó, nhất là để đóng gói những cái vật dụng giá trị cao. Công việc đóng thùng hàng nhờ đó mà trở thành một cái nghề rất dễ kiếm tiền. Các quý tộc thời đó nhiều tiền lắm của thì làm gì các bạn? Các nhà quý tộc giàu có thừa tiền lắm của thì họ bao giờ cũng muốn những cái gì mà nó tốt nhất. Thì họ thường đặt những cái rương đặc biệt theo ý mình. Và Louis Vuitton bao giờ ông cũng chiều lòng khách hàng nhờ cái tay nghề khéo léo của ông và cái khả năng mà ông nắm bắt được cái ý muốn của khách hàng để ông làm ra những cái rương để chứa hàng hóa rất là hài lòng khách hàng luôn. Khách nhà giàu từ đó cứ truyền miệng nhau, lần lượt tìm đến Louis. Bây giờ là đến cái thời kỳ bước vào vận may của Louis. Cái vận may đã giúp ông trở thành người nổi tiếng. Năm 1837 đó, cậu bé Louis này bước vào tuổi 16 là đã trở thành một thợ đóng thùng gỗ rất là khéo léo. 17 năm sau, bước vào cái tuổi 33 là ông chính thức mở cái tiệm riêng cho mình, mở đầu cho thời kỳ của những cái rương tân thời cao cấp. Ngày 2 tháng 12 năm 1851, chính xác là 16 năm sau khi mà Louis đặt chân tới Paris. Cái năm đó là hoàng đế Napoleon lên ngôi xưng đế. Cái sự kiện Napoleon đệ tam thì chính thức lên ngôi hoàng đế đó đã đem tới cái vận may cho Louis Vuitton. Thần tài mỉm cười với ông. Vợ của hoàng đế Napoleon, nữ bá tước Eugenie de Montijo, là thần tài đưa Louis chạm tới vinh quang. Nhờ bà mà cái danh sách khách hàng giới thượng lưu của Louis ngày một dài thêm. Mỗi lần di chuyển thì vợ của hoàng đế Napoleon đệ tam, bà mang rất nhiều hành lý, trong đó có xi mi, váy áo, lụa là. Và cái thời đó thế kỷ thứ 19, các nữ quý tộc á, thì bao giờ cũng có những cái mũ, những cái nón cắm lông công rồi bằng vô đăng ten rất là đẹp. Thì những cái nón đó là nó có cái phôn, cái dáng của nó thì bao giờ cũng phải có một cái hộp để bỏ vô để giữ cái shape cho cái nón nó không có bị mốt méo, không có thay đổi hình dáng. Thì thời đó phải có những cái hộp gỗ để bảo vệ những cái nón đó, đúng không các bạn? Thì vợ của Napoleon là giao cho Louis cái nhiệm vụ là chuyên môn đóng những cái hộp gỗ cho bà để chứa đựng những cái nón đó. Phải nói là một cái sự vinh hạnh có một không hai luôn. Nhiệm vụ của vợ hoàng đế Napoleon giao cho Louis chính là đóng gói các bộ váy đẹp nhất theo một cái cách tinh tế nhất, mà phải nói là rất là đặc biệt luôn. Các bạn tưởng tượng đó là một cái rương hình chữ nhật bình thường mà dựng đứng lên, và trong đó ông móc những cái bóc vô để cho khách hàng của ông có thể treo được áo quần vô trong đó. Các bạn có tưởng tượng được cái sự sáng tạo của Louis không? Khi mà nhìn thấy được một cái tác phẩm được sáng tác bởi một cái nghệ nhân, mình mới hiểu tại sao mà họ nổi tiếng. Bởi vì họ khác người. Không ai có thể nghĩ được là làm một cái rương mà có thể dựng đứng được và có cái móc áo giống như là một cái kệ treo đồ di động như các bạn. Thử hỏi làm sao mà Louis không nổi tiếng cho được. Cái tin cái đồn xa là tất cả
Dương Tôn công tử, giới thượng lưu là đều đổ xô tìm tới Louis để nhờ ông đóng cái rương đặc biệt cho mình, khiến cho tiếng tăm của Louis ngày một vang xa. Lúc này là Paris chính thức bước vào thời kỳ của những cái suitcase, những cái vali vương giả cao cấp đầu tiên. Năm 1954 là cái năm thay đổi hoàn toàn cuộc đời của người đàn ông tên Louis Vuitton này, khi mà ông gặp thiếu nữ xinh đẹp Clémence Emily Perros. Ông cưới Perros năm đó nàng chỉ được 17 tuổi. Đám cưới của Louis diễn ra ngày 22 tháng 4 năm 1954, và cái cô vợ này cũng là người đem đến cái vận may cho ông. Chỉ dọn dẹn vài tháng sau khi kết hôn, Louis Vuitton rời khỏi xưởng của Marc Chagall. Ông chính thức mở một cái xưởng riêng cho mình, một cái tiệm đóng rương đầu tiên của ông tại Paris. Cái bản hiệu của cái tiệm ông thời đó ghi cái hàng chữ đóng gói an toàn, hàng hóa dễ vỡ. Xuống hàng ghi thêm một câu nữa: chuyên đóng áo quần. Cái tấm hình chụp trắng đen chụp cái trước cửa tiệm của ông nó đi vào lịch sử luôn các bạn. Cái sự sáng tạo trong tất cả các sản phẩm của Louis làm ra nó khiến cho cái sự nghiệp của ông thành công vang dội. Nhưng Louis Vuitton chính thức giàu lên là nhờ từ sau khi ông quan sát cái rương hình vuông dẹp của thương hiệu HJK. 4 năm sau khi mà ông mở cửa hiệu riêng cho mình, năm 1958, Louis chuyển hẳn sang đóng tất cả các cái rương bằng gỗ của mình theo cái hình dáng dẹp, hình chữ nhật, nắp bằng, chứ không phải là nắp hình vòm như ngày xưa. Khi mà Louis vừa cho ra đời những cái rương nắp bằng như vậy là lập tức là nó được ưa chuộng vô cùng luôn. Những cái rương hình chữ nhật flat mà cái nắp nó bằng, nó dẹp như vậy nè, thì những cái rương đó họ có thể chồng lên nhau, giúp tiết kiệm được rất nhiều không gian thay vì những cái rương nắp tròn ngày xưa. Từ đó mà chẳng những khách hàng của Louis, cái giới thượng lưu, những cái công ty hàng hải, tàu hỏa và xe khách họ cũng thích vô cùng và họ hưởng ứng vô cùng. Có những cái phát minh đó, nó không phải là nó chỉ đem lại cái lợi nhuận cho cá nhân của cái nhà phát minh đó, mà nó có đem lại cái lợi ích cho cộng đồng, cho cả một cái tập thể lớn. Đó là những cái phát minh mà nó được đời đời ghi nhận, nó đi vào lịch sử của nhân loại luôn. Một năm sau, năm 1959, ông cho dời cái xưởng của mình ra phạm vi rộng hơn phía ngoài Paris. Ở nơi đó đó, ông xây cái xưởng ở bên dưới và nhà ở của mình ở trên lầu. Cái sự gần gũi như vậy để tiện lợi cho công việc kinh doanh, tức là ở ngay trên lầu và làm việc ở dưới đất luôn. Cái xưởng đó là được đặt ở Agné, và cái cục đất đó nó cũng là cục đất đại chủ, nó đem tới cái vận may cho Louis luôn. Từ sau khi mà ông mở cái xưởng đó, cái đơn đặt hàng làm không kịp thở luôn. Khách hàng của ông đều là các bậc vương giả như Ismail Pasha hay là Khedive của Hy Lạp, Egypt. Cái xưởng đầu tiên của ông tại Agné bắt đầu chỉ là 20 thợ, một cái xưởng nhỏ thôi. Sau đó được tăng dần dần lên cái con số qua các thập niên. Con số thợ làm cho ông tăng lên thành 100 người, và sau đó là lên đến hơn 200 thợ. Bây giờ thì bác sĩ sẽ nói tới những cái chuỗi thất bại liên tiếp, all the setbacks. Đó là cái quy luật ở đời rồi các bạn. Tất cả mọi cái thành công trên đời này đều phải trải qua bao năm trời gian truân thì mới có được cái thành công. Đó là cái điều chắc chắn. Không có cái sự thành công nào mà ngủ một đêm dậy sáng hôm sau thành công hết. Và cho dù đã thành công rồi thì cũng không có cái sự thành công nào mà nó thuận buồm mát mái. Cái công việc kinh doanh của LV nó đang thuận buồm xuôi gió như vậy, thì đùng một cái chiến tranh bùng nổ. Vào năm 1870, công việc kinh doanh của Louis bị gián đoạn. Năm đó là cách mạng văn hóa Pháp nổi dậy để lật đổ cái chế độ vương quyền. Cái đế chế Napoleon đệ tam sụp đổ hoàn toàn, và Louis cũng cùng chung số phận với tất cả những người dân Paris là ông phải cho đóng cửa cái xưởng của mình và cùng tất cả mọi người tới trại tập trung lánh nạn. Đợi đến sau khi mà chiến tranh kết thúc, năm 1971, Louis ông quay trở về Paris thì các thợ của ông đã tan dạt đi khắp nơi hết rồi, tìm không có ra nữa. Là năm 1871, sau khi chiến tranh kết thúc, Louis Vuitton quay trở về Paris thì tất cả mọi thứ đều tan nát hết. Nhà cửa tan hoang, xưởng thì bị phá hỏng hết, đồ nghề của ông bị mất hết hoàn toàn. Thợ thì không gặp lại người nào nữa. Tưởng chừng như là cái sự nghiệp của Louis là kiểu như chấm dứt kể từ đó. Thế nhưng đối với cậu bé mà mới có 13 tuổi mà dám đi bộ từ ở làng quê của mình mà đi đến Paris, một cậu bé mà 13 tuổi mà dám đi bộ 500 cây số, không có một đồng trong túi, không có một mẩu bánh mì, đi bằng đôi chân của mình với cái bụng đói như vậy, có lẽ là không có gì làm khó được cậu bé này hết. Năm 1872, chỉ dọn dẹn vài tháng sau khi mà chiến tranh kết thúc, ông quay trở về Paris liều mạng mở lại cái xưởng mới. Phải nói là cái sự thông minh nhạy bén của ông nắm bắt thời cơ rất là hay. Vào cái thời điểm khi mà chiến tranh kết thúc, tất cả mọi thứ nó đều là một cái sự bắt đầu, một cái sự tái kiến thiết. Là cái thời kỳ vô cùng khó khăn và cũng là cái thời kỳ tốt nhất, béo bở nhất cho những ai biết nắm bắt thời cơ.
Nhân lúc mà Paris tiêu điều sau chiến tranh như vậy, kinh tế chưa hồi phục, thì tất cả mọi thứ đều rẻ, bất động sản, nhà cửa rớt giá liên tục. Thì Louis ông lợi dụng cái thời cơ đó, ông mua một cái cửa tiệm ngay trung tâm Paris luôn, bởi vì cái số tiền quá rẻ. Lần này thì có cái cửa hiệu là ngay tại trung tâm Paris, thì Louis ông chuyển qua tất cả sản phẩm của ông đều là sản phẩm cao cấp xa xỉ hết. Các cái rương cao cấp của ông bán chạy như tôm tươi luôn, hàng làm ra không kịp để bán luôn. Và bắt đầu lại một lần nữa, lại là một cái sự khó khăn, nối tiếp cái khó khăn là Louis ông đối mặt với cái nạn hàng giả tràn lan. Cái chuyện ăn cắp chất xám là thời nào cũng có hết. Năm đó là năm 1876, nhức đầu trước cái nạn mà hàng giả tràn lan như vậy, thì Louis ông buộc phải thay đổi cái thiết kế của mình. Thay vì sử dụng cái chất liệu da như ngày xưa, thì ông chuyển hẳn sang ông sử dụng cái vải bố, là cái canvas đầu tiên của Louis Vuitton, là cái cột mốc mà tất cả các sản phẩm của Louis Vuitton được làm bằng canvas chính thức ra đời. Cái vải bố thứ nhất là nó nhẹ hơn da, kế đến nữa là nó bền hơn, bởi vì nó không có thấm nước, và cái quan trọng nhất là nó không có cái mùi da thú. Các bạn biết rồi, là cái sản phẩm da, nếu như mà mình đóng gói, mình chứa đựng hàng, thì bên trong nó sẽ có cái mùi da rất là khó chịu, nhất là vào mùa hè, cái thời tiết nóng. Khi mà ông cho chuyển sang ông đóng những cái rương nó bằng cái sản phẩm canvas, là coi như là thêm một lần nữa nó đẩy cái tên tuổi của Louis Vuitton nó đi lên, nó lên ngút ngàn luôn. Thì lúc này á, cùng với lại cái vật liệu canvas ra đời, thì ông cũng thay đổi hoàn toàn cái mẫu thiết kế, là ông chuyển sang sử dụng hai màu beige các bạn, tức là màu kem với lại màu nâu, và ông cho chạy những cái sọc màu đỏ để phân biệt giữa cái sản phẩm của ông với lại hàng nhái. Những cái chiếc rương cải tiến của Louis Vuitton bây giờ được xem như là cái sự ra đời của những cái chiếc valiz hiện đại của mình thời nay. Công việc kinh doanh của Louis Vuitton là được hồi phục hoàn toàn, tên tuổi của ông ngày một đi lên. Cho đến năm 1885, lại thêm một lần nữa thất bại nối tiếp thất bại, khó khăn chồng chất. Tức là 9 năm sau khi mà ông cho thay đổi toàn bộ cái mẫu mã thiết kế, thì ông chính thức mở một cái tiệm mới ở bên Anh. Tức là ông vươn ra thị trường quốc tế. Thì mình càng nổi tiếng thì có phải là mình là cái trung tâm, là cái tiêu điểm của tất cả các sản phẩm nhái nó dồn vào, đúng không các bạn? Thì lần này á, Louis Vuitton lại đối mặt với hai cái khó khăn. Cái khó khăn thứ nhất là cái nạn hàng giả, hàng nhái nó tràn lan. Kế đến là ông đối diện với một cái nhức đầu, đó là khách hàng của ông đều là giới thượng lưu. Thì nhà giàu khi mà họ di chuyển, có phải là họ mang những cái đồ có giá trị cao, quý giá không các bạn? Thì những cái rương Louis Vuitton làm ra đều là những cái rương cao cấp, thì nó lại thu hút cái đám đạo tặc trộm cướp, khiến cho cái đám đạo tặc nó dòm ngó. Và cái hiện tượng mà ăn cắp tư trang, những cái đồ quý giá trong lúc vận chuyển của cái giới quý tộc nhà giàu ngày một nhiều, khiến cho khách hàng rất là lo lắng, và khiến cho Louis rất là nhức đầu. Louis lại đối diện với một cái thách thức mới. Bây giờ ông phải làm sao để bảo vệ khách hàng của mình đây? Đó là cái tư tưởng của nhà kinh doanh có tâm. Thì năm 1886, nhờ vào cái sự táo bạo của thế hệ trẻ, đó là George Vuitton, con trai của ông, chính cái cậu con trai của Louis này đã phát minh ra cái rương có khóa. Một bước đã đẩy cái rương của Louis lên thành một cái hòm châu báu thật sự luôn. Hai cha con ông phối hợp với nhau thiết kế ra một cái hệ thống khóa với hai cái bản lề bật. Sau vài năm nó hoàn thiện cái sản phẩm, con trai của Louis cho đăng ký bản quyền. George anh tự tin về cái hệ thống khóa của mình đến mức mà anh cho mời nhà ảo thuật gia Harry Houdini, là một nhà ảo thuật gia đại tài của Mỹ thời bấy giờ. George cho mời ông đến để biểu diễn làm sao để mở được cái ổ khóa của Louis Vuitton. Tức là cái màn ảo thuật này là nhà ảo thuật gia Harry Houdini đó là chui vô trong cái rương của Louis Vuitton, bên ngoài khóa lại. Ông làm sao để có thể mở được cái khóa để mà ra khỏi cái rương đó. Và Houdini từ chối cái lời mời đó. Qua bao nhiêu thế hệ, cái công nghệ khóa của Louis Vuitton nó tiếp tục hiệu quả cho tới tận ngày hôm nay. Và lại một lần nữa, hàng giả tiếp tục nối tiếp hàng giả. Năm 1888, Louis Vuitton ông chuyển hẳn qua một cái thiết kế mới hoàn toàn luôn. Lúc đó là thiết kế Damier ra đời. Đó là những cái ô vuông caro như là cái bàn cờ vậy các bạn. Là năm đó chính thức sản phẩm của Louis Vuitton, cái nền thiết kế không phải là màu kem kết hợp với màu nâu chày sọc đỏ nữa, mà là từng ô caro vuông.
Và kể từ đó trở đi á, thì khách hàng có cơ hội nhìn thấy các mẫu mã thiết kế của Louis Vuitton là thay đổi theo từng ngày luôn. Tức là thay đổi càng ngày càng đẹp hơn, bắt mắt hơn, và liên tục thay đổi như vậy để mà kịp thời ngăn chặn cái hiện tượng mà hàng nhái đó. Tức là cái bọn mà nó làm hàng nhái, nếu như mà nó có đủ cái vốn để đầu tư để mà thay đổi được vật liệu cũng giống như thiết kế thì phải tốn rất là nhiều. Thì nếu như một người mà có đủ điều kiện để mà đầu tư cái số tiền lớn như vậy, tài giỏi được đến như vậy, thì người ta sẽ cho ra đời những cái sản phẩm mang cái tên tuổi riêng của mình, chứ không ai làm hàng nhái hết. Đó là cái mục đích của Louis Vuitton, để đánh bại cái đám mà chiêu ngôn ăn cắp chất xám của người ta. Và bây giờ là đến cái ngày kỷ niệm cái sự ra đi của Louis Vuitton, và cũng mở đầu cho một cái công ty huyền thoại mang tên của ông. Sau suốt 20 năm là chuyên kinh doanh vali cao cấp thời thượng, thì Louis Vuitton ông qua đời ngày 27 tháng 2 năm 1892 ở cái tuổi 70. Mặc dù ông đã ra đi nhưng cái tên tuổi của ông vẫn còn đó. Nó đồng hành cùng với công ty của ông trải qua bao thăng trầm suốt 2 thế kỷ. Và nhờ cái tài năng của George Vuitton, con trai của ông, đã lèo lái cái công ty của cha mình. George, con trai của Louis, là cái người sáng lập ra một cái chuỗi sản phẩm cao cấp với các cái thiết kế thời thượng, nối tiếp sự nghiệp của cha mình. Bước sang thế kỷ thứ 20 năm 1913, công ty của Louis Vuitton là chính thức mở một cái cửa hàng chuyên bán những cái sản phẩm cao cấp, xa xỉ cho du khách. Cửa hàng Louis Vuitton là một cái tòa nhà hẳn hoi luôn, được xây trên đại lộ Champs-Élysées. Đây là cái cửa hàng bán đồ du lịch lớn nhất thế giới thời đó. Đến năm 1936 thì George Vuitton qua đời. Ông để lại cái quyền quản lý công ty cho con trai của ông là Gaston Louis Vuitton. Đến cái thời của Gaston là chúng ta được chứng kiến cái sự ra đời của tập đoàn LVMH, chính là tập đoàn Louis Vuitton Moet Hennessy, là một cái cú bắt tay của ba ông trùm, ba đại gia trong cái ngành hàng hóa xa xỉ phẩm trên thế giới. Sau khi bắt tay đó thì là cái sự thăng tiến không ngừng của tập đoàn này, giống như hổ chấp thêm cánh. Lợi nhuận của Louis Vuitton tăng 49% luôn, đánh dấu cái năm 1988. Bước qua năm 1989 là Louis Vuitton có tổng cộng 130 cái cửa hàng trên khắp thế giới luôn. Đến năm 1992, Louis Vuitton mở một cái cửa hàng đầu tiên tại Bắc Kinh, Trung Quốc. Bước sang năm 1996, để kỷ niệm 100 năm ngày thành lập cái logo trên nền canvas, cái bông hoa cánh tròn của mình, thì công ty LV cho mời tất cả các nhà thiết kế thời trang lớn có tên tuổi trên thế giới về tụ lại để mà thiết kế những cái vali độc đáo nhất có 102. Cái bộ sưu tập của tất cả những cái vali đầy sáng tạo này được lần lượt triển lãm ở tất cả các thủ đô lớn khắp thế giới luôn. Nó truyền tải cái tinh thần sáng tạo và cộng tác của cái thương hiệu LV đến với những người yêu thích thời trang khắp toàn cầu. Đến năm 1997, khi mà LV hợp tác với nhà thiết kế thời trang Marc Jacob, sau khi mà Jacob được bổ nhiệm làm giám đốc nghệ thuật của thương hiệu LV rồi, thì cái sự thiết kế trẻ trung tươi mát của Jacob nó đã thổi hồn và nó đem lại cái sức sống, nó thay đổi hoàn toàn cái bộ mặt của LV luôn. Nếu như ngày xưa những cái mẫu thiết kế của Louis Vuitton nó rất là đam, rất là già dặn, rất là sang trọng, rất là quyền quý, thì sau khi mà Marc Jacob chính thức làm giám đốc nghệ thuật cho công ty LV á, thì tất cả những cái sản phẩm của LV á, rất là trẻ trung luôn. Những cái túi xách màu sắc sặc sỡ với những cái họa tiết, với lại những cái phụ kiện đi kèm, rất là dễ thương, rất là đẹp, rất là nữ tính, được giới trẻ rất là ưa chuộng luôn, thay vì chỉ có quý bà ngày xưa. Bởi sản phẩm LV đã không còn nghiêm trang như trước nữa, mà rất là nhí nhảnh, rất là dễ thương, rất là trẻ trung và cá tính. Và bắt đầu thời điểm này cũng là cái mốc công ty LV lớn xanh sang áo quần thời trang may sẵn. Kế đến là LV bắt đầu bán những cái sản phẩm nữ trang cao cấp do nhà thiết kế thời trang Marc Jacob thiết kế. Đó là những cái lắc tay charm rất là dễ thương, các sợi lắc tay duyên dáng đầy nữ tính, khiến cho giới trẻ thời thượng là mê đắm luôn. Năm 2004 là công ty Louis Vuitton là chính thức kỷ niệm 150 năm ngày thành lập công ty của mình. Công ty vươn tầm quốc tế với các cửa hiệu có mặt ở khắp nơi trên thế giới, ở New York, Sao Paulo, Mexico City, Cancun và Johannesburg, Thượng Hải, Singapore. Cho tới ngày hôm nay thì Louis Vuitton có hơn 120.000 nhân viên làm tại xưởng của mình, với tổng cộng 460 cửa hàng lẻ ở 65 nước trên thế giới. Khách hàng của LV toàn là tai to mặt lớn như ca sĩ Madonna, Tiger Woods, cố thiết kế thời trang Coco Chanel, Alan Rogers, dòng họ Rothschild là gia tộc Do Thái phải nói là giàu có bậc nhất thế giới, và Thái tử công nương nước Anh đều là khách hàng. Tất cả đều dùng vali Louis Vuitton. Từ một cậu bé vô gia cư homeless 13 tuổi trở thành một nhà thiết kế thời trang nổi tiếng thế giới, mà cái tên tuổi của ông ngày nay đã trở thành cái biểu tượng cho cái thế giới thời trang. Một cái câu chuyện đáng để cho chúng ta học hỏi.
cái tài năng của con người là cái yếu tố đầu tiên để đưa con người đi đến thành công. Thế nhưng nếu như chỉ trông cậy vào tài năng mà không có được cái vận may, không có quý nhân phù trợ, thì cái tài năng đó mãi mãi không được ai biết đến. Cũng đúng với cái câu mà ông bà mình nói, hay không bằng hên. Ở Louis Vuitton, ông vừa có cái hay mà ông lại có được cái hên. Cái câu chuyện Louis Vuitton đến đây là kết thúc. Ba Xuyển hy vọng là các bạn thích cái đề tài ngày hôm nay. Ba Xuyển có quà cho tất cả mọi người luôn, gồm có bạn bè, họ hàng, bà con, tất cả các khán giả thân thương của Ba Xuyển, người nào cũng có quà hết. Nhưng mà cái vấn đề là Ba Xuyển gửi bằng đường máy bay, gửi bằng Air Cargo, thành ra cái tiền cước phí rất là mắc, là tại vì cân theo ký, do đó mà nó hơi giới hạn, là bởi vì Ba Xuyển cũng không có giàu có gì hết, đây chỉ là cái tấm lòng thôi, do đó mà cái khả năng của Ba Xuyển chỉ có thể gửi về được 300 chai các bạn nha. Thì nó là cái gì thì Ba Xuyển sẽ nói luôn. Đây là cái gel, tức là một cái dung dịch dạng gel để mình rửa tay, không cần nước, không cần xà bông các bạn nha. Ba Xuyển muốn là bảo vệ khán giả thân thương của Ba Xuyển như là một hành động Ba Xuyển hướng về quê hương của mình. Thì cái này á, Ba Xuyển biết là Việt Nam mình nhiều lắm, nhưng mà dù sao thì hàng hóa của Mỹ thì nó cũng chất lượng hơn và nó tốt hơn. Thì tất cả các chai Ba Xuyển gửi về đều có guarantee, là đều có niêm phong cái miệng hết các bạn nha, là còn nguyên đai nguyên kiện hết. Thì mỗi chai như vậy Ba Xuyển gửi sẽ là nửa lít, nó nặng lắm, nửa lít là nửa ký đó các bạn. Mà gửi Air Cargo là cân ký là cũng ngán tiền cước lắm chứ phải không. Mặc dù Ba Xuyển mua thì rẻ rề, không có mắc đâu. Cái chai này là cái chai lớn nhất để các bạn để ở nhà. Rồi ngoài ra đó Ba Xuyển còn gửi kèm coi như là một cặp. Thì cái chai này Ba Xuyển gọi là cái size bé tí, là size tí hon, thì để cho các bạn xài hết rồi các bạn refill là châm thêm vô các bạn nha. Thì khi mà đi ra đường á, bạn chỉ cần đem theo cái chai nhỏ xíu này thôi, nhỏ xíu vậy nè, gọn lắm, bỏ trong túi, bỏ trong giỏ xách trong lúc bạn đi làm á, rất là tiện luôn. Mà cái này nè thì Ba Xuyển xài rồi, các bạn thấy không, mỗi lần xài Ba Xuyển chỉ nhỏ một giọt thôi các bạn nha, là nó bảo vệ cho các bạn là suốt buổi luôn á, bất cứ lúc nào cũng rửa tay dùm cho Ba Xuyển nha. Chào tới chào lui trong vòng 20 giây các bạn cứ hát Happy Birthday to you, chào mừng sinh nhật đáng yêu, cứ hát hết cái bài sinh nhật đó là đảm bảo đúng 20 giây là mình được an toàn các bạn nha, coi như là tập cái thói quen rửa tay. Ngoài ra Ba Xuyển còn gửi thêm 86 chai này, là cái chai này Ba Xuyển gọi là chai mini các bạn nha. Ba Xuyển cũng không có biết là, thì như Ba Xuyển đã nói rồi đó, nó giới hạn thôi, do đó mà người nào đến trước thì được trước. Ba Xuyển không có cái kiểu giống như là bạn phải like hay là bạn phải comment ở bên dưới thì mới có quà. Nếu như các bạn không có chê bai thì nhớ là nhắn tin riêng cho cô Ba Xuyển, không phân biệt giàu nghèo, không phân biệt thân quen, không phân biệt nam phụ lão ấu. Khán giả thân thương của Ba Xuyển, chỉ cần là bạn coi thấy cái video này thì nhớ là nhắn tin cho cô Ba Xuyển, bạn sẽ được một phần quà các bạn nha, coi như là cái tấm lòng của Ba Xuyển hướng về quê hương thân yêu của mình. Ba Xuyển chúc các bạn có một cái buổi tối êm đềm. Hẹn gặp các bạn lần tới. Bye bye các bạn.